quán này là do là mình yêu thích trước, cho nên là chị muốn tạo một cái sân chơi nhỏ cho một số người nghĩa là tò mò, hoặc là một số phụ huynh muốn mấy em tới coi rồi muốn tập cho mấy em nuôi một con vật mà không phải là chó hoặc là mèo. It's a bit surreal to find this little space in the middle of all the traffic, but it's good, it's good. I mean, this is the best way to start the day, isn't it? Just all the birds in one place, yeah. Em có thể ngồi chơi với nó, còn có thể ngồi chạy cùng với các bạn nhân viên chải lông cho chó nữa, rồi chơi chụp hình rồi sống ảo đồ nữa. Các bé ở đây rất là dễ thương, rất là hiền ạ. Những cái con này cái vẻ thì bề ngoài nó rất là ghê gớm, nhưng mà thật sự nó rất là hiền. Nếu mà mình được thuần hóa nó, đối với dòng này thì không cần, tại vì nó đã hiền bẩm sinh rồi.